You mentioned Huy có nhắc tới là so you mentioned that you started a business bạn có nhắc tới là bạn đã khởi nghiệp một công việc kinh doanh and you grew from 0 to now 20 employees. và bạn đi từ số 0 cho đến 20 nhân sự bây giờ. That is great. Điều đó rất là tuyệt vời. That's a good start. Đó là một khởi đầu rất tốt. And now you're having a challenge. Và bây giờ bạn đang có cái thử thách Is that you can't seem to be able to motivate them to grow. và có vẻ như bạn không có thể thúc đẩy cho nhân viên của mình phát triển. Even if you increase their salary, Cho dù bạn có tăng lương cho họ, you increase the benefit, bạn tăng phúc lợi cho họ, still the result is not there. và vẫn không đạt được kết quả đó. And you work really, really hard. Và bạn thì đang phải làm việc rất chăm chỉ. Is that correct? Có đúng như vậy không? Anything else you would like to tell me about this? Bạn có còn muốn chia sẻ thêm gì về điều này không? Được không? Thực ra rất là muốn phát triển công ty thêm nữa nhưng mà đến lúc này thì em đã quý tưởng nào Okay. Okay. Got it. Got it. And when you say you really want to expand it, Và khi mà bạn nói là bạn muốn phát triển cái công ty hay mở rộng, what does that look like thì nó sẽ như thế nào? as a vision? Như một cái tầm nhìn ấy. nó sẽ khoảng 50 nhân viên. Nice. Anything else? Còn gì nữa không? Và doanh thu sẽ khoảng 15.000 đô. Oh, good. Okay. Right. 25,000 per month revenue or profit? Đó là doanh thu hay là lợi nhuận hay là Revenue. Okay. Okay. Anything else that you see? Còn gì nữa không mà em có thể nhìn thấy trong góc nhìn đó? And as I'm doing the coaching, Và khi mà tôi đang huấn luyện trong phiên ấy ạ, observe what I do. các bạn phải quan sát những gì tôi làm đấy. So far, you have learned many things. Đến bây giờ thì các bạn đã học được rất nhiều thứ rồi. The first thing that you saw Cái điều đầu tiên mà bạn nhìn thấy is me congratulating the client. đầu tiên là tôi chúc mừng khách hàng. That from 0 to 20 is very good. Rằng là từ số 0 mà đến 20 nhân viên là rất tốt. That's a skill. Đó là một kỹ năng đấy ạ. The other skill that you saw is me repeating back, paraphrasing what he said. Và cái kỹ năng khác mà bạn có thể nhìn thấy là tôi nhắc lại những cái ý mà bạn ấy nói. And then the third skills you just saw Và cái kỹ năng thứ ba mà bạn vừa nhìn thấy is creating a compelling vision. đó chính là tạo ra một tương lai hứa hẹn là tốt đẹp. All of that Tất cả những điều đó in 1 minute. chỉ trong 1 phút thôi đấy. Very good. Rất tốt. So, anything else Còn in gì the nữa vision? không về tầm nhìn của bạn? Chúng ta mong muốn sự có nhiều thời gian hơn I want to have more time. More time. dành cho gia đình. For my family. Are you married? Yes. Có gia đình chưa? Yes. I have a daughter, A daughter. Oh, nice. How old is your daughter? Con gái bao nhiêu tuổi rồi? 4 years old. 4 years old. Đúng rồi à? Oh, that's great. Tuyệt vời quá. My son, Con trai của tôi for 3 years old. 3 tuổi rồi. Twin. Hai đứa con trai sinh đôi. Twin boys, yeah. And yesterday Và ngày hôm qua was their birthday. là sinh nhật của con đấy. Yes. Happy birthday. Yeah, thank you. And that's why I flew this morning, early morning instead of last Đó night. là lý do mà sáng nay tôi mới bay qua đây chứ không phải là bay từ đêm qua. Because only one day a year Yes. Bởi vì là chỉ có một ngày, có một năm. I make this the most important. Và tôi chọn cái ngày đó là ngày quan trọng nhất. Yeah. Awesome. I think so. Yeah. Great. And okay, so more time with family. Okay, very good. So now, what will be your goal for this coaching session?
Và bây giờ thì cái mục tiêu cho cái phiên huấn luyện ngày hôm nay là gì? Tôi có thể giúp mọi người trong nhóm của tôi có động lực và thể làm việc tốt hơn. I can help my staff have the motivation and Okay. work better. Okay. What else? Còn gì nữa không? So now I'd like you, instead of telling me just one thing, actually I think that it would be very good if you give me everything that is in your mind. Give me all the things that are important to you. Và bây giờ thì tôi muốn là thay vì bạn chỉ nói với tôi một thứ, thì tôi muốn bạn có thể chia sẻ mọi thứ đang diễn ra ở trong đầu của bạn, những thứ này quan trọng đối với bạn tại thời điểm này. For example, Ví dụ như là you already mentioned a few. bạn đã nhắc đến một số thứ Help staff to be more motivated. giúp cho nhân viên có động lực hơn. You also said more time with your family. Và bạn cũng nói là có nhiều thời gian hơn với gia đình. Is that correct? Như vậy có đúng không? Lợi nhuận nhiều hơn. Have more profit. Also, okay, so, and the other one would be that you mentioned would be to grow the staff to 50. Well, grow the revenue to $25,000 revenue per month. Is that correct? Yes. Còn một khác là tăng trưởng cái doanh thu là 25.000 đô trong một tháng và số lượng nhân viên là 50 người. And then you also said 50 staff. Nói là có 50 nhân viên. So now, Và bây giờ for all of you, is that okay if I coach them at the same time as I coach you? có được không? Nếu như mà cùng một lúc này thì tôi sẽ huấn luyện cho cả lớp luôn cái cách mà đang huấn luyện. So usually when you do business coaching, Thông thường khi các bạn làm huấn luyện doanh nghiệp bạn, as a business owner myself, bản thân tôi là một chủ doanh nghiệp, I don't have one problem. tôi không chỉ có một vấn đề đâu ạ. I have what? Tôi có cái gì ạ? Many problems. Rất nhiều vấn đề. Even me, Thậm chí là tôi, Sebastien Leblond, Sebastien Leblond, master trainer of là NLP. bậc thầy đào tạo NLP, Oh, many problems. mà có rất nhiều vấn đề. And sometimes Và đôi lúc I might be thinking that one problem tôi có thể nghĩ rằng là một vấn đề is the most important problem, là vấn đề quan trọng nhất, but it's not. nhưng trên thực tế không phải vậy. Sometimes Đôi lúc I may have a goal tôi có thể có một mục tiêu and I really, really want to achieve that goal, và tôi thật sự muốn đạt mục tiêu đó, but nhưng mà something else một cái gì đó khác might be more important. có thể quan trọng hơn. Understand? Các bạn hiểu là thế chưa ạ? So when you do, which step am I at the moment? Tại thời điểm này thì tôi đang ở bước nào đây ạ? I'm still at awareness. Tôi vẫn đang ở trong phần I'm đầu still tiên at là nhận awareness. thức ạ. Now, take some note. Bây giờ các bạn vừa nghe vừa I'm nghe. helping him to become aware of all of the things that he needs to work on. Tôi đang giúp cho anh ấy nhận thức được tất cả những thứ anh ấy cần phải làm việc với. What he told me in the beginning, Những gì anh ấy nói với tôi ngay từ lúc đầu, when he raised his hand khi mà anh ấy giơ tay lên and he said, I don't know how to motivate my staff to grow. và anh ấy nói rằng là tôi không biết cách để truyền động lực cho nhân viên tôi phát triển. Is a problem that he think he has. Đó là vấn đề mà anh ấy nghĩ rằng anh ấy có. But sometimes the problem is not the problem. Và đôi lúc thì vấn đề nó không phải là vấn đề. The real problem is underneath, Cái vấn đề đích thực ấy nó nằm ở phía dưới đó, but he cannot see it. nhưng mà anh ấy không thể nhìn thấy. Do you know why he cannot see it? Các bạn có biết vì sao mà anh ấy không thể nhìn thấy không? Because if he could see it, he wouldn't have the problem in the first place. Bởi vì nếu mà anh ấy có thể nhìn thấy nó thì anh ấy đang không có vấn đề ngay từ ban đầu. Right? Phải không? Repeat after me. Nhắc lại cho tôi này. Wow. Wow. It's the same thing with my wife. Giống như là vợ tôi. When my wife says, we don't spend enough time together. Khi mà vợ tôi nói rằng là chúng ta không dành đủ thời gian với nhau. You
work too hard. Anh làm việc chăm chỉ quá. Don't work so hard. Đừng làm việc chăm chỉ quá anh ơi. It's not the problem. Nó không phải là vấn đề. The problem is always underneath. Cái vấn đề nó nằm ở phía dưới. Okay. So now Bây giờ we mentioned four things. Huy chúng ta đã nhắc tới 4 thứ. The first one is help the staff to be motivated. Cái đầu tiên là giúp cho cho nhân viên của mình có động lực. More time with family. Có nhiều thời gian hơn cho gia đình của mình. Grow the revenue to $50,000 per month. Tăng trưởng doanh thu lên 25.000 đô mỗi tháng. And have a team of 50 people. Và có một đội ngũ 50 người. Yes. Out of anything else that is important, anything else as an option for you to work on today. Và còn gì nữa không, như là một cái lựa chọn để bạn có thể làm việc trong ngày hôm nay? Tôi nghĩ thế là đủ rồi. Okay, very good. So out of these four things, Trong 4 thứ này, help the staff to be more motivated, giúp cho nhân viên được truyền động lực hơn, or more time with the family, có nhiều thời gian cho gia đình, or grow the company to 50K, tăng trưởng doanh thu lên 25.000 đô, or a team of 50. hay là có đội ngũ 50 nhân viên. What's more important to you out of all this? Cái gì quan trọng hơn đối với bạn? I can only help you with one goal Cái nào quan trọng nhất for trong each một coaching ngày của session. tôi, mỗi khi huấn luyện tôi chỉ có thể Cannot giúp do cho bạn everything. một mục tiêu thôi, không thể làm mọi thứ được. Having said that, Nhắc lại những cái điều đó, some of them are related to each other. có một số thứ nó liên quan đến nhau đấy. I understand. I think I need more time with my family. Okay, more time with your family. Tôi muốn dành nhiều thời gian hơn với gia đình. Very good. So, let me see if I got it right. Hãy để cho tôi xem là tôi đã hiểu đúng chưa nhé. What you really want Những gì bạn thật sự muốn is to increase your revenue to 25K là bạn thật sự muốn tăng trưởng doanh thu lên 25.000 đô mỗi tháng. per month, Mỗi tháng. and at the same time have more time with your family. Và cùng một lúc thì có nhiều thời gian hơn với gia đình của mình. Is that correct? Như vậy có đúng không? Now, look at him. Bây giờ các bạn nhìn vào anh ấy này, quan sát anh ấy. How many of you saw his eyes shining? Bao nhiêu số các bạn thấy rằng mắt của anh ấy bắt đầu sáng lên, tỏa lên. Anyone saw that? Có ai nhìn thấy cái sự chuyển thay đổi Complete đó? shift. Hoàn toàn chuyển dịch luôn. I don't know what it means, Tôi không biết nó có ý nghĩa gì. but I saw a shift. Và tôi nhìn thấy có một sự thay đổi đó. That is called sensory acuity, Nó được gọi là quan sát đa giác quan. science of observation. Nó là một môn khoa học của quan sát. It's an NLP technique. Đó là một kỹ thuật NLP. Now, Bây giờ I just saw a shift in your face. tôi bắt đầu tôi mới nhìn thấy một sự thay đổi trên gương mặt của bạn. I don't know what it means. Tôi không biết nó là có ý nghĩa gì. Maybe I had too much coffee. Hoặc có thể là sáng nay tôi uống nhiều cà phê quá. Did something happen in your head Có cái gì đó xảy when ra I trong đầu. when I said the goal? Có cái gì đó xảy ra trong đầu của bạn không khi tôi nói về cái mục tiêu đó của bạn? Trong lúc mà mình lựa chọn những mục tiêu đó thì trong đầu mình hiện ra một viễn cảnh, và viễn cảnh đó là lựa chọn của mình. When I set on this goal, in my head, I saw a vision and Viễn cảnh mà I mình saw lựa a chọn. vision and that's my choice. Your choice. Okay, great. Very good. Rất tốt. Excellent, excellent. So good. So now, is this specific? Và bây giờ cái này nó đã Right? cụ And you're thể right, chưa? SMART goal. Yeah. So now we know that when we choose the goal for the coaching session, it needs to be SMART. Và bây giờ khi chúng ta thiết lập mục tiêu cho mục tiêu huấn luyện thì cái mục tiêu đó cần phải là mục tiêu thông minh, nó phải đáp ứng được các tiêu chí SMART.
So, is this specific? Cái mục tiêu này đã cụ thể chưa? Có lẽ là chưa cụ thể. Not yet. It's quite specific, and it can be more specific. Và nó có thể nó cụ thể rồi và nó có thể cụ thể hơn. How can you make it more specific? Và bạn có thể làm cho nó cụ thể hơn như thế nào? Mình muốn là trong một tuần làm việc mình sẽ chỉ ở văn phòng 3 ngày thôi. I want in the working week. I always stay in the office 3 days a week. Okay, 3 days in a week. Okay. Now, Bây giờ is 3 days in a week 3 ngày trong một tuần làm việc enough to grow your business the way you want to grow it? có đủ cho bạn giúp tăng trưởng cái công việc kinh doanh của bạn theo cái cách mà bạn muốn không? Yes. Okay, very good. Rất tốt. So the goal would be to increase your revenue to 25K per month and be more time with the family by working 3 days. Như vậy bây giờ có một mục tiêu là tăng trưởng doanh thu của bạn lên 25.000 đô mỗi tháng và dành nhiều thời gian hơn cho gia đình bằng cách là làm việc có 3 ngày trên một tuần. Yes. Okay. So now, is it measurable? Bây giờ thì cái mục tiêu này đã được đo lường chưa ạ? I think we're very clear, right? We Nghĩ rằng can là chúng ta see. đã làm Okay. rất là rõ ràng rồi và chúng ta có thể nhìn thấy rõ nó. Now, is it achievable? Và mục tiêu này có thể đạt được không? Đã đạt có tính khả thi là gì? I sure. Sure, you can. Well, can I challenge you a little bit? Tôi có thể thử thách bạn một chút xíu không? Yes. Did Jean-François talk about that? Challenging your client? Thầy Francha đã nói với các bạn về việc là thử thách khách hàng của bạn chưa? Now I will tell you what's going on in my mind. Bây giờ thì tôi sẽ nói với các bạn là cái gì đang diễn ra trong đầu của tôi như này. Usually I wouldn't tell that to the client. Thông thường thì tôi sẽ không nói với khách hàng đâu. But now I have a doubt. Nhưng mà bây giờ thì tôi đang có một sự nghi ngờ. I have a doubt that my client's goal is achievable. Tôi có một cái nghi ngờ là cái mục tiêu của khách hàng của tôi có thể đạt được. And now, as a coach, Như là một bây giờ như là một huấn luyện viên, I can never tell that to my student, to my coachee. tôi không thể nào nói cái điều đó với khách hàng của tôi. I cannot show him that, and I cannot tell him that. Tôi không thể nào cho anh ấy thấy điều đó là tôi có một nghi ngờ và không thể nói với anh ấy điều đó. Why? Tại sao ạ? Who could tell me why? Ai có thể nói cho tôi biết tại sao mà tôi không được phép nói và thể hiện điều đó cho khách hàng của tôi không? Because Bởi vì là if I tell him nếu mà tôi nói that is not achievable, là cái mục tiêu này không đạt được đâu, now I will be lúc này tôi sẽ imposing, áp đặt I will be imposing my limiting belief cái niềm tin hạn chế của tôi on him. lên anh ý. Does that make sense? Các bạn hiểu ra đây chưa ạ? So, yeah, and it's not good. Và điều đó thì không tốt một tí nào hết. A limiting belief is my opinion on what I think is possible and not possible. Một cái niềm tin hạn chế thì đó là quan điểm của tôi về những việc cái gì có thể hay cái gì không thể. So, Vậy nên I need to do it in a smart way tôi cần phải làm nó theo một cách thông minh khác, by asking clarifying questions bằng cách hỏi những câu hỏi làm rõ ràng ra without telling mà không có nói cho họ biết what I think. những gì tôi đang nghĩ. Because if I tell him what I think, Bởi vì nếu mà tôi nói với họ cái điều tôi đang he nghĩ, might change his mind, có thể anh ấy sẽ thay đổi đấy, or his motivation may go down. hoặc là cái động lực của bạn ấy sẽ bị xuống. It's up to him, Nó là phụ thuộc vào bạn ấy, okay? Not up to me. nó không có cái gì liên quan đến tôi. Who's the client? Ai là khách hàng ở đây? Who's the client? Ai là khách hàng ở đây ạ? He is the client. That's right. Là anh ấy chứ không phải là tôi. Who paid the money? Ai trả tiền? He. Là anh ấy. Right? Okay. So now, okay.
Okay, so you want to work 3 days and increase the revenue to 25K. Như vậy là bạn muốn làm 3 ngày một tuần và tăng doanh số lên 25.000 đô trên một tháng. At the moment, Tại thời điểm này, if you don't mind sharing, what is your revenue per month? nếu như mà bạn không có phiền lòng chia sẻ thì bạn có thể chia sẻ cái doanh thu một tháng của bạn là bao nhiêu? Okay. 14,000. 14K. Okay. And so you want to go from 14K to 25K. Như vậy là bạn muốn tăng cái doanh thu từ 14.000 lên 25.000 đô. And have you ever done that before? Và bạn đã từng làm điều đó trước đây chưa? Working 3 days a week Làm việc 3 ngày một tuần and achieve 14K. và đạt được doanh thu là 14.000 đô với 3 ngày làm việc. Okay. Do you know anyone Bạn có biết một ai đó as your friend như là bạn của bạn or business owner hoặc là một chủ doanh nghiệp nào đó mà bạn biết that worked 3 days a week and achieve họ làm việc 3 ngày một tuần và rồi đạt được 25K a month? đạt được 25.000 đô trên một tuần một tháng chưa? Chỉ có ít hơn. Làm việc ít hơn. I know các bạn biết đúng không? I know someone who can work less and then Okay, very good, very good. So, do you know how this person do it? và bạn có biết cái cách mà họ đạt được điều đó không? Họ có một đội nhóm tốt. They have a good team. A good team, okay, very good. What else? Còn gì nữa không? Họ có một quy trình quản lý tốt. They have a good managing procedure. Oh, very nice. What else? And good client. Okay, very good. That's all. And do you think that this strategy could be good for your company? Do you think that these strategy can be applicable in your business? Và bạn có nghĩ rằng là cái chiến lược này có thể được áp dụng trong công việc kinh doanh của bạn không? Yes. Awesome, that's great, fantastic. Tuyệt vời. You see, Các bạn thấy không? now Bây giờ I have removed my limiting belief tôi đã loại bỏ được những cái hạn chế của chính mình rồi. as a coach, Như là một huấn luyện viên. and I think that it's achievable. Và lúc này tôi nghĩ rằng là nó có thể đạt được. Why? Tại sao? Because what he said is very intelligent, Bởi vì những gì bạn ấy trả lời rất là thông minh and it's correct, và nó đúng. and he knows someone. Và anh ấy biết người nào đó đã làm được. It's not going to be easy, Nó không hề đơn giản. but it's possible. Nó không dễ dàng nhưng nó có thể là được. Does that make sense? Các bạn nắm được đoạn này chưa ạ? And it doesn't have to happen all in one shot. Và nó không nhất thiết phải ngay lập tức diễn ra đạt được kết quả đó chỉ trong một nhát. Now, how many days a week do you work? Bây giờ thì một ngày em làm, một tuần em làm việc bao nhiêu ngày? Gần như là cả tuần. Almost over the whole week. Yeah, so 7 days? More than 10 hours a day. 6 or 7 days? 7 ngày hay 6 ngày? 7 7 days, 10 hours a day. Yes. 7 ngày một tuần và 10 tiếng mỗi ngày. So that's a typical business owner. Và đó là một người chủ doanh nghiệp điển hình. So if you're an employee, Nếu như bạn là nhân viên, for the employee in the room, nếu như bạn là những người nhân viên ở trong lớp học này and you want to start your own business và bạn muốn khởi nghiệp công việc kinh doanh của bạn because you want to have more time with your family bởi vì bạn muốn có nhiều thời gian hơn với gia đình của bạn or to do other things, hoặc là làm những việc khác it doesn't work like that, thì nó cũng không như vậy đâu, nó không hoạt động theo cách như vậy đâu. right? Yes. How many of you agree with Bao that? nhiêu số bạn đồng ý điều này? Say yes? Yes. So quitting your job because you want to have more time is not a good idea. Và nếu như mà bạn muốn có nhiều thời gian hơn mà nghỉ việc ấy, thì nó không phải là một ý tưởng hay. It's possible, Nó có thể but it takes time. nhưng nó sẽ cần thời gian.
Okay, awesome, very good, excellent, excellent. So now my limiting belief is removed. Bây giờ thì những cái hạn chế của tôi và mục tiêu đã được gỡ rồi. Yeah. So, yeah, that's okay. That's okay. Yeah, yeah. No. So R stands for relevant. Và chữ R ở đây là phù hợp. Is this your goal? Đây có phải là mục tiêu của bạn To không? spend more time with your family Là dành thời gian hơn and make này 25K? và tạo ra thu nhập ở doanh số 25.000. Yes. Sure? Chắc không? Or is your wife? Hay là mục tiêu của vợ bạn đấy? No. No. Your wife not say to you, if you're not spend more time with me, I will divorce you. Vợ không nói với bạn là anh mà không dành nhiều thời gian cho em thì em sẽ ly hôn anh chứ. Thực ra là không phải như thế. Ngày xưa thì vợ yêu ca là dành thời gian hơn, nhưng mà giờ vợ hiểu là cái mục tiêu của em hơn rồi. Actually, before she complained about that and Yeah. wanted to spend more time with her, but now she understood that I have a big dream. Yeah. Nice. So it's your goal. Very good. Như vậy đó là mục tiêu của mình. Excellent. Tuyệt vời. And then the last one is T for timely. Và cái cuối cùng đấy chính là thời hạn, có thời hạn. So we need to have a time frame. Như vậy chúng ta sẽ cần có một cái thời hạn đạt được mục tiêu này. So by when would you like to achieve that? Đến thời gian nào thì bạn muốn đạt được mục tiêu đó? Cuối năm sau. At the end of next week. Okay. By 31st December 2020. 31 tháng 12 2020. Yes. Okay. Very good. Yeah. So 31st December 2020. Timely. So great. So now we have the goal. Increase increase revenue to 25K per month Bây giờ cái mục tiêu của bạn là tăng trưởng doanh thu lên 25.000 đô mỗi tháng by working 3 days a week bằng cách làm việc 3 ngày một tuần by the 31st of December 2020. cho đến ngày 31 tháng 12 năm 2020 thì đạt được điều đó. Yes. Awesome. Tuyệt vời, Very good. rất tốt. Now, Bây giờ how many of you are learning something? bao nhiêu số các bạn đã học How many of you điều still đó? learning something valuable? Say yes. Số các bạn đã học điều đó. Yes. I don't want you to get confused Tôi không muốn các bạn bị lẫn lộn ở đoạn này between being a consultant giữa việc trở thành một người tư vấn and a business ICF, PBCA, NLP coach. hay là giữa ICF này, huấn luyện doanh nghiệp này và huấn luyện NLP. I'm demonstrating you to be a business coach with ICF and NLP and PBCA. Và tôi đang hướng dẫn huấn luyện demo cho các bạn huấn luyện bằng cách huấn luyện trong bối cảnh doanh nghiệp với PBCA sử dụng công cụ của ICF. Are you noticing the transformation in the client? Các bạn có nhận ra sự chuyển hóa trong khách hàng ngay bây giờ không? How many of you notice that? Bao nhiêu số các bạn nhìn thấy điều đó? Say yes. Yes. Do you understand Các bạn có hiểu không? the difference between consulting Cái sự khác biệt giữa người tư vấn and coaching? và người huấn luyện. Do you understand that even though I may know nothing about business, Chắc các bạn có hiểu rằng là cho dù tôi không biết một tí gì về công việc kinh doanh của bạn ý, I can still do an outstanding job as a business coach? tôi vẫn có thể tạo ra một công việc, một cái kết quả huấn luyện rất là xuất sắc trong phiên huấn luyện doanh nghiệp. How many of you notice that? Say yes. Yes. Điều đó. So now, Thì bây giờ Uri, tell me, đi nói cho tôi biết what are the obstacles những cái trở ngại and challenges và những thử thách that prevents you to make 25K per month mà ngăn cản em có thể đạt được mục tiêu 25.000 đô mỗi tháng and work 3 days a week và làm việc by the 31st of December? 3 ngày một tuần cho đến ngày 31 tháng 12 2020. Đầu tiên là công ty rất là thiếu những người quản lý và có năng lực.
Firstly, my personal likes of the manager who has the competence. Okay. Lack of manager competence. Yeah. You can write in yeah. Okay. What else? Và điều môn hệ thống quản lý hiệu quả hơn. We like the effective management procedure process. Okay. Effective management procedure. Yeah. Yeah. Chắc chắn bọn em đang thiếu nhân viên. And then we like the staff. Okay. Okay. That's all. That's all. Okay. Awesome. Dạ vâng. Now, what step am I in? Bây giờ thì tôi đang ở bước nào đây ạ các bạn ạ? Awesome. Okay. So now, Và bây giờ what opportunity do you have bạn có những cơ hội nào and strategy available to you và những chiến lược nào mà bạn sẵn có to be able to make 25K per month để có thể đạt được mục tiêu 25.000 đô mỗi tháng and work 3 days per week by the 31st of December? làm việc 3 ngày trên một tuần cho đến ngày 31 tháng 12 2020. Cái cơ hội này, như cơ hội này thì đi đâu? Yeah. I know that you don't know. Tôi biết là bạn không biết And if you did know, và nếu như bạn biết được what would you say? thì bạn sẽ nói gì nào? Là gì ạ? NLP. NLP question. Nếu không phải là gì? If you did know. Nếu như bạn biết được Take your time. bạn sẽ dành thời gian để suy nghĩ. Now the client is thinking, Bây giờ khách hàng đang is that good or bad? điều đó tốt hay là không tốt ạ? Good. Good. Tốt, Easy. đơn giản As a business coach, như là một huấn luyện viên doanh nghiệp peace of mind. bình yên. The client should be thinking. Khách hàng nghĩ là Yeah, whose problem is it? vấn đề của ai ấy nhở? I have my problem. Tôi có một vấn đề riêng của tôi. I have my coach. Tôi cũng có huấn luyện viên của tôi. Đấy là đầu tiên thì các cái cơ hội này nó sẽ đến từ các cái trở ngại của mình. This opportunity comes from my obstacle. Ah, remember now to do that. Bây giờ nhớ điều này để làm. Remember earlier I mentioned that. Các bạn có nhớ là lúc nãy tôi đã đề cập đến cái điều này chưa? Don't think about the obstacle. Đừng có nghĩ đến thử thách. I mean, it can be, Tự ý của tôi là nó có thể. but I want you to think that you're like a blank piece of paper. Nhưng mà tôi muốn bạn suy nghĩ giống như là bạn là một tờ giấy trắng. You know what you know, Bạn biết những thứ bạn biết. and you want to make 25. You want to go from 40. You want to go from 15,000 a month to $25,000 a month. Và bạn muốn đi từ 14.000 đô một tháng cho đến 25.000 đô một tháng. Work 3 days a week. Và làm việc 3 ngày một tuần. What opportunity do you have to achieve that? Bạn có những cơ hội nào để có thể đạt được mục tiêu đó? And opportunity also means potential solution. Và cơ hội cũng có thể có nghĩa là đó là những cái giải pháp tiềm năng. Chúng ta đang không hiểu được cơ hội và giải pháp. Có lẽ cơ hội và giải pháp không? Yes, same thing. Nó là gần
Strategy. Nó là chiến lược. What strategy Cái chiến lược nào can you use mà bạn có thể sử dụng to achieve the 25K a month? để có thể đạt được mục tiêu là tạo ra doanh thu 25.000 đô một tháng? Chắc chắn là sẽ tuyển được nhân viên. Okay, very good. What else? Nó xây dựng một hệ thống quản lý hiệu quả. Yeah. Management process. Very good. Dành thời gian hơn để đào tạo nhân viên khi làm việc. Spend more time to training my staff instead of working. Okay. What else? Anh nghe đủ rồi. Now listen carefully. Bây giờ các bạn lắng nghe kỹ câu này ạ. Look into the question. I'm going to ask a very powerful question Nhìn vào các câu hỏi là tôi chuẩn bị hỏi một câu under hỏi cực opportunity. kỳ This is one of my favorite ones. một câu hỏi cực kỳ có sức mạnh Are liên you- quan đến cơ hội và tôi rất thích hỏi câu hỏi này. Các bạn đã sẵn sàng chưa? Are you ready? Các bạn sẵn sàng chưa? Are you listening? Các bạn đã lắng nghe không? Earlier, Trước đó you mentioned that you knew someone bạn đã nhắc tới là bạn có biết một người nào đó that have a high income and only work a few days a week. mà họ có thu nhập rất cao và họ chỉ làm việc ít ngày trong một tuần. And in coaching, we like to call that a role model. Và trong huấn luyện thì chúng tôi thường gọi đó là một hình mẫu. What approach Cái cách tiếp cận nào would this person tell you to do mà cái người này sẽ nói với bạn là if he was sitting there? nếu như mà anh ấy ngồi bên cạnh bạn? Hard question. Very hard. Câu hỏi rất khó. How a good question. The same. Yeah. Đó là câu hỏi tốt. What would he tell you? Và cái người đó, cái hình mẫu đó sẽ nói gì với bạn? Có lẽ là em và bạn ấy chưa đủ thân thiết để người ta có thể nói cách như vậy để quyết Việt Nam. Maybe you can that friend we are not close enough so that we can share with you. But if you were close enough, Và nếu như mà bạn đã đủ thân thiết đến mức what would he tell you? thì anh ấy sẽ nói gì với bạn? Chắc chắn anh sẽ hướng dẫn cho mình cách để đào tạo nhân viên Việt Nam và chia sẻ về cái hệ thống này. He will show me how to train his staff and the way that we do this process. Okay. He would do that. Okay, so you've already mentioned that. Về cái đó thì bạn đã nhắc tới rồi. But I'm very surprised Và tôi rất là ngạc nhiên that you didn't repeat what you just said a little bit earlier. rằng là bạn không có nhắc lại những gì mà bạn vừa nói lúc nãy. You said that the strategy would be to hire good people, good team. Và bạn đã nói với tôi rằng lúc trước là bạn sẽ cần phải tuyển những cái nhân viên tốt, có chất lượng. Which is different from what you told me. Nó khác với những gì bạn vừa nói với tôi. You mentioned recruit more employees, Và vừa xong thì bạn nói với tôi là bạn cần phải tuyển thêm nhân viên. which is very different Thì cái này nó hoàn toàn khác from a good đó. team. Từ khác hoàn toàn với việc là có một đội nhóm tốt. How do I know that? Làm sao tôi biết được? It's because you said it yourself. Bởi vì bạn cái kia thì bạn đã tự nói. You said that you increase their salary Bởi vì bạn đã nói với tôi trước đây là bạn tăng lương cho nhân viên của bạn. you give them more benefit,
Bạn cho họ thêm phúc lợi but still they cannot do the job, mà họ vẫn không có làm như bạn mong muốn. causing you to have to work more. Điều đó lại khiến cho bạn phải làm việc nhiều hơn. So what do you need to do? Vậy thì bạn cần phải làm gì? Có lẽ là nên xây dựng mối quan hệ tốt hơn với bạn mình. I should build a good relationship with my friend the more. Okay, okay. What else? Còn gì nữa không? I think that's enough. It would be that. Nhìn xem cái phản hồi từ dưới kia. Interesting, right? Thú vị phải không? Okay. Okay. So now you mentioned recruit more employee. Và bây giờ khi bạn nhắc tới là tuyển thêm nhân viên, Build effective management process. xây dựng một quy trình quản lý hiệu quả, Spend more time training your staff dành nhiều thời gian hơn để đào tạo những nhân viên instead of working. thay vì là làm việc, Build relationship with friends. xây dựng mối quan hệ với những người bạn đó. Okay. So now, Và bây giờ out of all this, trong tất cả những cái này, cơ hội này, if there was more thing to add, nếu như mà có thêm những thứ cần phải thêm vào what would that be? thì nó có thể là gì? See, now he's thinking. Các bạn thấy đấy, bây giờ anh ấy đang suy nghĩ. Every time a client is thinking, that's Mỗi good. lần mà khách hàng phải suy nghĩ thì đó là điều tốt, Because we get paid by the hour. bởi vì chúng ta được trả tiền theo giờ. Nghĩa là dành nhiều thời gian hơn để chăm sóc khách hàng. And spend more time to take care of customer service. Take care of the clients. Okay? Okay. Okay. Anything else? Chắc chắn là về nhân gia đình. Okay. Okay. All right. So now, Và bây giờ what are you observing? các bạn đang quan sát thấy gì ạ? A client Một khách hàng that is stuck. đang bị mắc kẹt, And with the stuckness that he is in now, với cái sự mắc kẹt mà anh ấy đang ở trong đó bây giờ, if I would only be a coach, nếu như tôi chỉ đóng vai trò là một huấn luyện viên what would I do? thì tôi sẽ làm gì nào? I would just continue. Tôi cứ tiếp tục như thế này. But to be honest, Nhưng mà để thật sự chân thật với các bạn ấy, it would be stupid to do that. nếu mà cứ làm như thế thì nó thành ngớ ngẩn. Because now, Bởi vì bây giờ what he needs những gì bạn ấy cần is more option, more suggestion. có nhiều cơ hội hơn và có nhiều sự gợi ý hơn. Because inside I feel that it's not enough. Bởi vì ở bên trong tôi bây giờ tôi cảm thấy như thế này là vẫn chưa đủ. And that's why if you join ICF, Coach to Coach, and PDCA and NLP with me and Jean-François, Và đó là lý do vì sao nếu như bạn tham gia trong cái chương trình ICF, huấn luyện ICF, huấn luyện nhà huấn luyện, PDCA và NLP cùng với tôi và thầy François, you will learn bạn sẽ học được not just to ask questions, không chỉ việc hỏi câu hỏi but to also give very powerful suggestions. mà còn đưa ra được những cái gợi ý có sức mạnh khác. Yeah. How many of you agree with that? Bao nhiêu số các bạn đồng ý với điều này ạ?
Say yes? Yes. How many of you agree that if I just move on, Bao nhiêu số các bạn đồng ý rằng nếu mà tôi cứ tiếp tục hỏi như vậy, the coaching session will be successful, cái phiên huấn luyện này sẽ thành công, but not outstanding? nhưng mà nó là không phải là phiên huấn luyện ngoại hạng. Do you get it? Các bạn đã nhận thấy rằng, And that's what makes the difference between a coach và điều này tạo ra sự khác biệt giữa việc là một huấn luyện viên that earn $100 per và hour tạo ra một thu nhập $100 mỗi giờ, and a coach that earns $625 per hour. và một huấn luyện viên tạo ra thu nhập $625 mỗi giờ. Okay. So now, Và bây giờ I have some suggestions to make. tôi có một số vài gợi ý. Is that okay? Như vậy có được không? That's great. See? Tuyệt vời. Nhìn thấy bạn anh ý không? Yeah. Okay. So I thought that you started really, really well with your friend. Và tôi nghĩ rằng là bạn đã bắt đầu rất là tuyệt vời với cả người bạn của mình rồi. When your friend said that you need a good team. Khi mà người bạn của bạn nói rằng là bạn cần có một đội nhóm tốt. So I believe Tôi tin rằng that one thing that you can look at một thứ mà bạn có thể nhìn vào is about recruiting. It would be about recruiting more employees that are good at producing the result that you want to achieve with 25K a month and 3 days a week. và cái gợi ý của tôi là bạn có thể nó sẽ rất là tốt nếu như bạn tuyển thêm nhân viên, và những cái nhân viên này là những người mà rất tốt trong việc tạo ra kết quả để giúp bạn đạt được mục tiêu $25.000 và bạn làm việc trong 3 giờ 3 ngày một tuần. So it's not about recruiting more people. Thì nó không chỉ là tuyển thêm nhân sự, It's about recruiting the people that will allow you to achieve 25K and work 3 days. mà đó là tuyển những người mà cho phép bạn có thể tạo ra doanh thu $25.000 mỗi tháng và làm việc 3 ngày một tuần. Do you like that? Bạn có thích điều đó chứ? Would you like me to write it down? Bạn có muốn tôi viết điều này xuống không? Yeah? Okay, good. So, hire people. Tuyển dụng những người Yeah. cho phép bạn 25K. $25.000 Uh, mỗi tháng 3 days. và làm việc 3 giờ 3 ngày một tuần. So now, are you learning on how am I doing this? Các bạn có đang học cái cách mà tôi đưa ra gợi ý không? Did I say to him, Tôi đã nói với anh ý rằng là I got the best idea? tôi có một cái ý tưởng hay nhất. Did I say that? Tôi có nói điều đó không? No. Why? Tại sao ạ? Because I don't want to impose that my idea is the best idea. Bởi vì tôi không muốn áp đặt cái ý tưởng của tôi là ý tưởng hay nhất lên anh ý. I just want to suggest. Tôi chỉ muốn gợi ý mà thôi. He said he liked it, Anh ấy nói là anh ấy thích điều đó. so I asked him if he want me to write it down. Và tôi hỏi anh ấy là anh ấy có muốn tôi viết cái gợi ý này xuống không? He said okay, Và anh ấy nói là ok. so I wrote it down. Thì lúc đó tôi mới viết xuống. What if he said, not sure? Điều gì xảy ra nếu như mà anh ấy nói là không chắc lắm? What would I do? Thì tôi sẽ làm gì? Will I say, Tôi có nói là Huy, Huy à, come on man, anh chàng ơi, what's wrong with you? cái điều gì đang xảy ra với bạn đây? Who's the coach? Ai là huấn luyện viên ở đây? Who's the master coach here? Ai là huấn luyện viên bậc Who's thầy? always right? Ai luôn luôn đúng ở đây? Me. Tôi. Who's wrong? Ai sai đấy? You. Bạn đấy. That's why you need the coaching. Đó là lý do vì sao bạn cần phải huấn luyện. Did I say that? Tôi có nói điều đó không? No. Không. Should I say that? Tôi có nên nói như vậy không? No. Is it bad to behave like this? Nó có rất là xấu xí khi mà hành vi như vậy không? Có hành vi như vậy không? Yes. Đó. So when I make my suggestion, Khi mà tôi đưa ra gợi ý I have to do it ego free. thì tôi phải đưa ra gợi ý một cách không có cái tôi xen vào trong đó.
at the same level. cùng một cấp độ tương đương. Because it's just my opinion. Bởi vì đó chỉ là quan điểm hay ý kiến của tôi mà thôi. I have my own thinking. Tôi có suy nghĩ riêng của tôi. Even though my idea might be the best idea in the world, Cho dù có thể là ý tưởng đó, nó là ý tưởng tốt nhất trên thế giới này, it's based on who experience? thì nó dựa vào kinh nghiệm của ai? Me. Là tôi. And it may not be the right one for him. Và nó có thể không phải là ý tưởng tốt đối với anh ý. So it has to be non-judgmental. Thế nên cái đưa ra cái ý kiến hay là đưa ý thì nó không có tính phán xét ở đây hay là phê phán. And Vietnamese people Và với người Việt Nam ấy are terrible at that. thì rất là kinh khủng trong cái việc này. That's why Đó là lý do vì sao Vietnamese people are the one that enjoy coach ICF more than anyone else. Đó là lý do vì sao mà học viên Việt Nam ấy họ thích nhất cái phần học của coach của ICF trên so với những học viên khác. When I teach coach ICF and PBCA around the world, Khi mà tôi dạy coach ICF với PBCA ở trên toàn thế giới này, people understand it very easily and quickly. Những người khác họ học rất là hiểu nó rất là nhanh và dễ dàng. But for Vietnamese, Nhưng mà với người Việt Nam ấy, it's like, I have an MBA. thì như này, tôi có bằng MBA đây. I'm older than you. Tôi nhiều tuổi hơn bạn. I have more money than you. Tôi có nhiều tiền hơn bạn. My company is bigger than you. Công ty của tôi to hơn công ty bạn. I know better than you. Tôi biết nhiều hơn bạn, giỏi hơn bạn. Just do what I tell you to do. Cứ làm theo những gì tôi nói đi. Good coaching session. Đó là một viên huấn luyện này đấy. See you later. Hẹn gặp lại nha. Vietnamese style coaching. Đó là phong cách huấn luyện của người Việt Nam. No good. Như vậy là không tốt đâu nha. You have to do it the way I did it. Các bạn sẽ cần phải làm theo cái cách mà tôi đã làm rồi. Okay? How many of you notice that I ask permission first? Bao nhiêu số các bạn để ý rằng là tôi xin phép trước? Yeah? Always ask permission first. Luôn luôn hỏi xin phép trước. What if he says, no, I don't want to hear your opinion? Điều gì xảy ra nếu như anh ấy nói rằng là không, tôi không muốn nghe ý kiến của bạn? What do I do? Thì tôi làm gì? No, not stop. Không phải là dừng. I said, okay. Thì tôi sẽ nói là được rồi. And then I continue. Và tôi cứ tiếp tục như bình thường. No problem. Không có vấn đề gì cả. Who paid the money? Ai trả tiền nào? He paid the money. Ai kia trả tiền mà? It's like my wife. Giống như là vợ tôi ấy. When I tell honey, Khi mà tôi nói là em yêu, this is what you need to do, những gì đây là những gì em cần phải làm này. she looked at me Cô nhìn vào and tôi. she said, no, I'm not going to do that. Và rồi cô nói là không, em không làm như vậy đâu. I said, okay, Và tôi nói là được, up to you. tùy vào em thôi. And then, Và rồi, when she not get the result, và khi mà cô ấy không đạt được kết quả cô ấy muốn, then I say, và tôi nói là you see, I told you, anh thấy chưa, anh nói với em rồi mà. you didn't do it. Mà em lại không làm. Remember, honey, Hãy nhớ nha anh yêu. I'm always right. Anh luôn luôn đúng. I always tell my wife, Tôi luôn luôn nói với vợ tôi, honey, em yêu à, you're so intelligent. em quá thông minh đi. And she looked at me Và rồi cô ấy nhìn vào tôi, and she says, why? nói là tại sao? I said, because you married me. Bởi vì em đã lấy anh. Okay, so be non-judgmental. Nên là đừng có phê phán hay phán xét gì ở đây. Okay, good. So now, okay, hire people that will allow you to achieve your goal. Và bạn sẽ là thuê những người mà có thể cho phép bạn đạt được mục tiêu này. Now I have one more suggestion. Và bây giờ tôi có một cái gợi ý nữa. I think that one more thing you can do Tôi nghĩ là có một thứ nữa bạn có thể làm. is you said, how many employees do you have at the moment? Và tại thời điểm này thì bạn có bao nhiêu nhân viên? 20. 20. I think Tôi nghĩ là that you need to seriously look at some of the 20 people that should not work with you anymore. bạn có thể nghiêm túc nhìn vào trong 20 nhân viên đó, một số người cần phải không làm việc với bạn nữa. You said what? Bạn nói tại sao?
What did you say? Em vừa nói cái gì xong? Fire. Oh, fire, yeah, Tức fire. là sa thải đúng không? Well, fire is a little bit rude. Cái từ sa thải thì nó hơi thô lỗ một tí. We like to say, Chúng ta sẽ muốn nói là give them an opportunity hãy cho họ một cơ hội to grow somewhere else. để phát triển ở một nơi nào đó khác. Because a very successful businessman once said, Bởi vì có một người đàn ông cực kỳ thành công trong kinh doanh một lần đã nói rằng the team cái đội nhóm that got you where you are now mà mang bạn tới cái kết quả hiện tại của bạn bây giờ is not everyone không phải là tất cả mọi người, that will take you to where you want to go. không phải tất cả những người sẽ mang bạn tới nơi bạn muốn tới trong một cái tương lai. But I don't know Nhưng mà tôi không biết, because I'm not in your company. bởi vì tôi không có làm việc trong I công ty don't của bạn. know those 20 people. Tôi cũng không biết cả 20 người này, So only you know. thế nên chỉ có bạn biết. So is this valuable or not? Vậy thì cái gợi ý này nó có giá trị hay là không? And you tell me if you want me to write it down or Và not. hãy nói cho tôi biết là bạn muốn bạn tôi viết cái ý kiến này xuống đây hoặc là không. Em nghĩ thì những người này mà đi cùng em từ lúc em của gì bây giờ là em rất là thích muốn. I think that these people they've been with me since I started from scratch, so I don't want to. Let them go. Okay, fair enough. Good. Như vậy là không bằng thôi. So, okay. So, one more suggestion. Vậy thì tôi có thêm một cái gợi ý nữa. There is a great book Có một cuốn sách rất là tuyệt vời that was written, được viết and it's called The 4-Hour có tên là 4 giờ Work Week, 4 giờ làm việc một tuần. which Tuần làm is việc 4 giờ. which is for business owner Đó là cuốn sách dành cho chủ doanh nghiệp, who want to work less những người muốn làm việc ít hơn and achieve more. và đạt được nhiều hơn. So, yeah, do you like that? Như vậy là bạn có cái gợi ý này không? Các bạn không một chút. Are you fine? Yeah, would you like me to write it down? Có tôi muốn. Bạn muốn tôi biết điều này chút. Work Week by Tim Morris. Tim, yeah. 4-Hour Work Week. Tên là cái 4 giờ cuốn sách. Tim Ferriss. Được viết bởi Tim Ferriss. I have one more book that I'd like to share with you. Tôi cũng có một cuốn sách nữa mà tôi muốn chia sẻ với bạn. And this book is amazing. Và cái cuốn Oh, sách này thì sorry, rất I'm not tuyệt vời. supposed to say that. Đáng lẽ là tôi không nên nói cái câu này. It's the only book Đó là cuốn sách duy nhất since the day I was born từ khi mà tôi được sinh ra that I ever read fully, mà tôi đọc nó một cách trọn vẹn, from the beginning to the end. đọc từ trang đầu đến trang cuối. Yes, the only book. Đó là cuốn sách duy nhất mà tôi đọc hết luôn. Would you like to know the title? Bạn có muốn biết cái tên của cuốn sách đó không? Oh shit, Ôi mẹ ơi, I forgot it. tôi quên rồi. Just kidding. Đùa thôi. It's called Nó được vệ có gọi tên là The Emit. là hình ảnh. Yeah. Do you know that book? Có biết I cái want đó? one image. Huh? No. Okay. Emit. Image. Emit. My Emit. Dạ. Yeah. Viết là Yeah. chữ em. Yeah, very good. And I think that the author name Và tôi is nghĩ là cái tác giả Michael Gerber. tên là Michael Gerber. Gerber. Okay. And Emit Và cái cuốn sách yêu is thích about process and systems, là nói về quy trình, not about working in your business, nó không nói về việc là làm việc trong công ty của bạn,
work on your business. mà làm việc về công ty của bạn, về công việc kinh doanh của bạn. Không phải làm cho nó mà làm về nó. Okay. So now Và bây giờ I've added some suggestions. tôi đã thêm một số các ý kiến của tôi vào. So I have more, Tôi cũng có nhiều hơn. but let's look from the class. Và bây giờ thì hãy xem ở trong lớp thì như thế nào. Anyone would like to make a suggestion for him on what he can do to as a strategy to achieve his goal? Có ai ở trong lớp muốn đưa ra một cái gợi ý nào đó để giúp cho anh ấy có thể đạt được mục tiêu của mình không? Okay, the lady there. Mike? Hello? Mike? Yeah. Xin mời tất cả các chị em thì em tin là vâng và liên quan đến cái vấn đề của bạn mình rất là muốn chia sẻ như này bởi vì là nó sẽ liên quan đến thứ nhất là mục tiêu của bạn là 25.000 đô nó sẽ thuộc về doanh số đúng không? Doanh thuê. Thứ hai nó sẽ liên quan đến quản trị hệ thống nhân sự tại doanh nghiệp. Thì những cái mà bạn nói là lúc nãy có kế hoạch xây dựng hệ thống quản lý hiệu quả hơn, nhưng sẽ phải sâu hơn nữa, đó là xây dựng hệ thống quản trị nhân sự hiệu quả hơn tại doanh nghiệp. Thế thì xây dựng cái hệ thống đấy thì bạn muốn nó như thế nào? Thứ nhất là liên quan đến quy trình mà thầy vừa nói trong cuốn sách. Okay, pause. Dừng lại ở đâu như thế nào? Which rule has she already broken? Cái nguyên tắc nào mà bạn ấy đang làm phá vỡ ở đây ạ? She's what? Cô đã làm gì đấy? Imposing? Cô ấy đang áp đặt. Sorry, she didn't ask. So what's the, who can tell me? Ai có thể nói cho tôi biết nào? No. So what did she do? Cô ấy đã làm gì rồi? Right. Okay, so first thing is she always needs to can we see the difference? Các bạn có nhìn thấy sự khác biệt không? Yes. Now she's talking like a mother. Bây giờ thì cô ấy nói giống như là một bà mẹ đang nói với con. Talking like an expert. Nói chuyện như là một chuyên gia. It's all good, Nó đều tốt, but it's not coaching. nhưng mà nó lại không ở trong bối cảnh huấn luyện. Why? Tại sao ạ? Because coaching, Bởi vì huấn luyện ý, it's about bringing the best là nó liên quan đến nó là về việc mang cái điều tốt đẹp nhất out of the person. từ bên trong người này ra bên ngoài. From the inside Ở bên trong anh ý out. đi ra. Now, there is a second rule Có cái nguyên tắc số 2 that she broke mà bạn ấy đã phá vỡ unconsciously. một cách ở cấp độ tiềm thức, là không có chủ ý làm việc phá vỡ đó. Anyone know? Có ai biết không? I'll give $100,000 to Tôi the sẽ person who can trả tell me. 100.000 cho người nào mà nói cho tôi biết cái nguyên tắc bạn phá vỡ. Hold on, raise your hand first. Giơ tay trước. Yes, hold on, give you the microphone. In Vietnamese, please. Nói tiếng Việt đã. Can you speak Vietnamese? Bạn ấy đang đưa lời khuyên từ kinh nghiệm của bạn ấy. If she asks permission, Nếu như mà cô ấy xin phép she can give example. She can do that. thì cô ấy hoàn toàn có thể làm việc đó, có thể đưa ra những ví dụ để làm được việc đó. So it's good. Và Give her a round of applause. rất là tốt. Someone else? Wait. Oh, you want to make 100,000, huh? Em muốn tạo ra 100.000. Okay. Bây giờ hả? Okay, maybe he know. Có thể là anh ấy biết đấy. Why? Tại sao ạ? Because his customer and maybe he felt it. Như là một khách hàng thì có thể anh ấy cảm nhận được điều đó. Yeah. Có thể chị đưa xem lời khuyên rất là tốt được không? Đấy là cô đã dùng những mặt She should start with the question. Should I give you a suggestion? Well, we already talked about that. Cái đó thì chúng ta vừa nói xong. So I said that was the number one rule that she broke. Cái nguyên tắc đầu tiên mà Right. chị vừa phá vỡ xong. So number one rule that she broke is
Cái nguyên tắc, Can I share my opinion with you? nguyên tắc đầu tiên mà cô ấy đã phá vỡ đấy chính là cô cần phải hỏi là tôi có thể đưa ra gợi ý của tôi không? But there's a second one. Nhưng mà có một nguyên tắc thứ hai nữa. Who can tell me one? Yeah, you think you know? You think you know? Bạn nghĩ là bạn biết trước? Tôi nghĩ là tôi biết. Anh Bởi là vì đâu? sau khi chị chia sẻ, chị nói với bạn thì chị nói một mạch luôn, chị không thay việc đặt câu hỏi lại cho bạn xem là cái ý tưởng của chị có tốt hay không, và bạn có đồng ý hay không để phát triển câu chuyện tiếp. Okay. Not yet, Vẫn chưa tới. because I stopped her before that. Bởi vì là tôi đã ngưng cô ấy lại trước khi cô ấy liên tục nói tiếp. Last chance. Lần cuối. Raise your hand if you know. Yeah. Hai bên nếu bạn biết ạ. Sau khi chị áp đặt theo cái hiểu biết của người chị ấy, chứ không phải lên phương như nào theo nghĩ để đưa ra Well, that's okay. Cái điều đó thì được. That's why I get paid $625 per hour. Đó là lý do mà tôi được trả 650 Because đô coaching want to know my experience. Bởi vì cái người khách hàng họ muốn biết được cái kinh nghiệm và trải nghiệm của tôi. But you have to do it the professional way. Nhưng mà chúng ta phải đưa ra những cái kinh nghiệm đó một cách chuyên nghiệp. I really want to give $100,000. Tôi thật sự là muốn Last person. tặng 100.000 đồng cho các bạn, nên là đưa ra cái người cuối cùng, cơ hội cuối cùng. Last chance. Yeah, go ahead. Yeah. Tôi thấy là làm cho khách hàng, chị có nói một số từ làm cho khách hàng cảm giác như đang bị chê hoặc là chưa đúng, tức là không tập trung vào cái tức là làm cho khách hàng cảm thấy người ta đang tập trung vào cái vấn đề của người ta và chê hoặc là giảm cái năng lượng, giảm cái Yes. Whoa, very nice. But wait. Nhưng mà từ gì? What word was that? Cái từ gì đấy ạ? phán xét. Ý là Let her think. Để cho cô không nghĩ là You see, you're breaking the rule các yourself. bạn thấy chưa? Các bạn lại đang phá vỡ cái nguyên tắc này rồi. tôi không nhớ chính xác từ nhưng đại ý là chưa được, chưa đủ gì đấy, không đúng gì đó, không nhớ chính xác cái từ đấy. Very good. Give him a round of applause. And $100,000. Tặng cho tôi 100.000 đồng. Can, where are you? Anh khách đâu rồi? Oh, he's not here. Đâu, anh không có đây à? Who is the manager? You. Ai quản lý ở đây? Give me $100,000. Đưa cho tôi 100.000 nào. Very good. I will pay you back. Very good. Excellent. You're very good. Good job. Yeah, got it. Okay. And the word that she kind of said Và cái từ mà cô ấy nói là was the problem is deeper. cái vấn đề đó là sâu hơn. Vấn đề là sâu hơn. It's deeper than that. Vấn đề sâu hơn cái bạn nói. And now what you're doing, Và bây giờ những gì mà bạn nói làm là you're imposing a problem bạn đang áp đặt một vấn đề that will make the client think exactly like you said, in the wrong, in a more negative path. mà nó khiến cho khách hàng nghĩ chính xác như những lời bạn nói và dẫn họ đi sang một con đường sai và bị chìm sâu hơn vào vấn đề theo cái hướng tiêu cực. So you want to write this down and you know, Nên là các bạn có thể muốn viết cái điều này xuống đấy ạ. when you're coaching a client, Khi bạn đang huấn luyện cho một khách hàng, bạn chỉ when you're coaching a client, you only want to use positive language bạn chỉ muốn sử dụng những ngôn ngữ mang tính tích cực that will empower your client, mà truyền sức mạnh cho khách hàng của bạn. unless Nếu không, you have a purpose trừ khi bạn có một to cái mục use đích negative language.
khi bạn dùng cái từ mà có tính mang tính tiêu cực thì bạn phải có một mục đích sắc nét với nó. Please continue. Bây giờ xin mời bạn tiếp tục. Restart from the beginning. Bây giờ bắt đầu lại ngay từ đầu. Restart from the beginning and yeah. Okay, thank you so much for your coaching. You're welcome. Chị đang muốn hỏi là cái mức mà cái vấn đề liên quan đến đào tạo mà em muốn đào tạo nhân viên của em là cái ý kiến rất là tốt, và chị thấy là sự hiếm có một CEO nào mà sẵn lòng dành rất là nhiều thời gian và để cho đào tạo những nhân viên của mình. Như vậy thì cho chị hỏi là em làm cách nào để các bạn có động lực hơn, làm cách nào để cái buổi đào tạo của em nó có hiệu quả hơn, và làm cách nào? Hold up. Wait. You still haven't asked permission. Bạn ta chưa hỏi ý kiến mà. How many of you noticed that? Bao nhiêu số các bạn để ý thấy điều đó ạ? So ask permission Nên là đầu tiên hỏi ý kiến xin phép. from the beginning. Xin phép được chia sẻ trước, ngay từ lúc đầu các bạn. And also, Và cũng như là I don't want you to start coaching him. tôi không muốn bạn huấn luyện cho anh ấy, bắt đầu huấn luyện anh ấy. I just want you to ask him permission to give your suggestion. Tôi muốn là bạn sẽ hỏi ý kiến để xin phép được đưa ra cái ý tưởng của mình. And ask him what he thinks. Và sau đó đưa ra ý kiến và hỏi xem là anh ấy nghĩ gì. Short Ngắn gọn and sweet. ngắn gọn và ngọt ngào. Liên quan xin phép của bạn, tức là liên quan đến những cái mong muốn nguyện vọng mà em muốn đào tạo cho nhân viên, thì chị có thể đưa ra cho em một cái gợi ý theo kinh nghiệm của chị được không? Vâng, cảm ơn chị rất là nhiều. Chị có cho biết không? Theo kinh nghiệm của chị thì chị nghĩ rằng để có thể đào tạo nhân viên một cách hiệu quả thì đầu tiên là chúng ta phải xem là lý do, tức là lý do vì sao nhân viên chưa có động lực làm việc. Em có nghĩ thế không? Tức là Chị nói được. khi mà mình hiểu ra được cái lý do vì sao mà họ chưa có động lực làm việc thì em sẽ biết được là mong muốn nguyện vọng của họ như thế nào. Thì đã bao giờ em tìm hiểu mong muốn nguyện vọng của họ chưa? Hold on. No need to ask him about it. Không cần phải hỏi anh ấy về cái đó. Just ask him, do you like it? Và đưa ra ý kiến xong thì hỏi bạn ấy là Or bạn not. có muốn điều đó, có thích cái ý tưởng này hay không? Vậy thì tức là trước khi mà mình đào tạo nhân viên thì em nghĩ là mình có nên là trao đổi với nhân viên để hiểu được là cái tâm tư hiện tại của họ là gì không? Em có nghĩ là mình nên làm việc đó không? Yes, Đã bao giờ em làm việc đó chưa? thực ra là em đã từng làm việc đó, nhưng mà không phải dưới kiểu như là hai người trực tiếp nói chuyện với nhau, nên là nó chưa rõ ràng và chưa được gọi là cá nhân, mọi người chưa thể nói hết như mình muốn nói. Vậy thì là cho chị hỏi là Hold on. Now you're getting into a coaching conversation. Bây giờ bạn lại đang đi vào cái phần huấn luyện rồi. He is my client. Đây là khách hàng của tôi. So, ask him, so basically what is her suggestion? Và về cơ bản thì là bạn ấy đang gợi ý cái điều gì đây ạ? Her suggestion is that before you do training, Trước khi bạn đưa ra cái chương trình đào tạo, you should identify the reason why bạn sẽ cần phải xác định được lý do tại sao why they're not achieving or why they're not performing the way you want them to perform. lý do tại sao mà họ chưa thực hiện được tạo ra cái kết quả như bạn muốn họ thực hiện được. Is that correct? Như vậy có đúng không? So now ask him, Và bây giờ hỏi do bạn you want me to write it down or not? bây giờ bạn hỏi bạn ấy chính xác cái câu là vậy thì bạn có muốn tôi viết cái ý kiến này xuống hay không? như vậy thì em muốn là chị biết cái ý tưởng là chị vừa chia sẻ với em là chúng ta cần phải
tìm hiểu cái tâm tư gọi là nội dung chúng ta cần phải đào tạo như thế trước khi chúng ta tổ chức đào tạo cho mọi người. Tôi nghĩ là rất là hợp lý chị. Và em biết là chị có rất nhiều ý tưởng về các em tiếp, nhưng mà chắc chắn em sẽ chị sẽ ngồi nhau sau nhé. Chắc chắn em rất là muốn hiểu về đấy. Cảm ơn chị. Vậy cho chị hỏi thêm một câu nữa, anh có đồng ý không? Của chị Nguyễn Yes. At the break time, talk together. Nếu mà nói chuyện với nhau thì nói vào lúc gì để ăn. I know, you see, this is what's beautiful about coaching. Và các bạn thấy không, đây là vẻ đẹp của huấn luyện đấy ạ. How many of you notice that she has a big heart? Và bao nhiêu số các bạn thấy nhận ra rằng cô ấy có một trái tim vô cùng tuyệt vời. Say yes? Yes. How many of you notice that she really wants to help him? Và bao nhiêu số các bạn nhận ra rằng cô ấy rất muốn giúp đỡ bạn ấy hả? Say yes. How many of you notice Và bao nhiêu số các bạn nhận ra rằng that she is not following what you learned yesterday from Jean-François and what I've showed you this morning so far? các bạn nhận ra rằng là cô ấy đang không áp dụng những gì mà thầy François đã dạy ngày hôm qua và những gì tôi đã chia sẻ vào sáng nay. Say yes. So, Thế nên perfect. Thank you very much. cảm ơn bạn, nó rất là Give her a round of applause. hãy dành cho bạn một tràng pháo tay. Who else would like to give him a suggestion? Còn ai nữa muốn đưa ra một cái ý kiến hỗ trợ Okay. cho bạn? Yes. Yeah. Follow the rule. Nhớ là phải đi theo nguyên tắc. Đưa ra ý kiến nhé. Và cho mình bài học rất là tuyệt vời và cũng rất là một bạn trẻ và chị cũng gặp rất nhiều con gái trẻ đang chỉ rất là nghe cái quá trình tốt của thầy và cũng Very good. Now this is very good coaching. Và đây là một người huấn luyện rất tốt ạ. It's one of the NLP ICF core competency. Cái người này á, là một người có đây là một trong những cái năng lực cốt lõi của huấn luyện viên ICF. Which is praising the client. Mà đó là gọi là ca ngợi khách hàng. When she said that, Khi mà cô ấy nói điều đó, did you feel good? em có cảm thấy tốt không? Happy, right? Bạn hạnh phúc hơn. Very good. Please continue. Rồi, chị tiếp tục đi ạ. chị thấy một sự cháy đỏ trong em rất là tuyệt vời và trong quá trình chị nghe em trao đổi với thầy, chị nghe tiếng em nói rằng là thời gian cho gia đình, thời gian cho công việc thì ở đây chị xin phép nghĩ ra một suy nghĩ Cảm ơn chị. đó là chính bản thân em đang có xung đột. Đó là giữa thời gian cho chị và thời gian cho mình. Từ cái xung đột này có thể là rất là nhỏ nhưng nó lại dẫn dắt em. Hold on. Pause. Dừng lại ở đây. You started really well, Chị bắt đầu rất tốt, but now nhưng mà bây giờ ấy, you sound like my wife. chị lại nghe giống như là vợ của tôi rồi. I talk about one thing, Tôi nói về một thứ and she talk about something completely different. và rồi cô vợ của tôi nói một thứ hoàn toàn khác. Remember Hãy nhớ là that he never, ever nhớ là bạn ấy chưa bao giờ use the word conflict. dùng đến cái từ xung đột. There is no conflict Nếu không có xung đột nào, because he is very clear about his goal. bạn ấy không có xung đột nào bởi vì bạn ấy rất rõ ràng về mục tiêu của bạn ấy.
So now, Thế nên là bây giờ remember which part of the process you are. hãy nhớ là bạn đang ở phần nào của quy trình huấn luyện này. You are in the process of giving strategy and opportunity Bạn đang ở trong cái quy trình đưa ra được những cái chiến lược for him cho anh ý to make to go from $14,000 to $25,000 a month revenue. để đi từ cái doanh số hiện tại là 14.000 đô đến 25.000 đô một tháng And work 3 days a week và làm việc 3 ngày một tuần. by the 31st of December 2020. Đạt được mục tiêu đó vào ngày 31 tháng 12 2020. So, Vậy nên make sure that whatever you say next hãy đảm bảo những gì mà chị chuẩn bị nói relates to the goal of the coaching session. liên quan đến cái mục tiêu của phiên huấn luyện này. Do you have a suggestion? Bạn có cái gợi ý cho việc đạt được mục tiêu đó không? Yeah. Không. So ask permission. Vậy thì bây giờ hãy xin phép. Awesome. Very good. Give her a round of applause. Who else? Well, okay. Give him the microphone. How many of you struggling? Bao nhiêu số các bạn bây giờ cảm thấy rất khổ How đốn? many of you are challenged? Yeah? Yeah. Rất nhiều Not easy. nó không dễ một tí nào đâu. Especially for Vietnamese. Đặc biệt là cho người Việt Nam ấy. Because Vietnamese Bởi vì người Việt Nam like to họ thích talk about what they want to talk. họ thích nói những gì họ muốn nói. Coaching is not about you. Mà huấn luyện thì không có gì liên quan đến bạn hết. It's him who's the coach. Nó chỉ liên quan đến khách hàng là người được huấn luyện thôi. I'm the coachee. Anh ý là huấn luyện viên, còn tôi là người được huấn luyện. I'm learning from him. Tôi đang là học trò của anh ý và học anh ý. Xin chào Huy. Anh thấy em đang đạt được một công ty về công nghệ mà với 20 nhân sự, đó cũng là một cái mốc rất là tuyệt vời trong sự nghiệp của mỗi người. Thế nên là trong kinh nghiệm của anh thì anh có thể có một cái gợi ý cho em, thì không biết em có sẵn sàng không? Đấy là anh thấy ở những trận đấu bóng ấy, là họ rất là quyết liệt và có một đặc điểm ở đó là họ sử dụng cái hệ thống đo lường là sút bao nhiêu quả, tấn công bao nhiêu, thời gian cầm bóng bao nhiêu, thì em có thể nghiên cứu cái cách đo lường đấy để đo lường cho từng vị trí của doanh nghiệp của em. Đấy là một rất là hay, và nếu mà làm một công việc thì chắc chắn là mọi người sẽ có cơ hội phát triển hơn và có con đường phát triển. Đúng rồi, vì mỗi một vị trí họ lại có một cá tính khác nhau, nên mình có cái đo lường khác nhau cho từng vị trí. Thầy có gợi ý như vậy. Vâng, rất cảm ơn anh. Sẽ hỏi thứ này thì Anh Chiến. Vâng, cảm ơn anh Chiến ạ. Okay. So, so ask him, would you like me to write it down? Bây giờ hỏi tiếp là em có muốn tôi viết cái ý này xuống không? Em có muốn anh viết cái ý này xuống. Vâng, rất là mong muốn. Ok, em sẽ ghi nó xuống. Very good. Thì ai will write down. Give them a round of applause. So, measurement Như vậy là hệ thống đo lường for your team cho đội ngũ của bạn and strengths and weaknesses. với những cái điểm mạnh và điểm yếu. Correct? Có đúng như vậy không? See? Thấy không? Even though Cho dù là
I'm a world-class coach. Cho dù tôi là một huấn luyện viên đẳng cấp quốc tế, I have many things in my head, tôi có rất nhiều thứ ở trong đầu của tôi, but that, nhưng mà cái điều đó ấy, I didn't think about that. tôi vẫn chưa nghĩ tới cái ý tưởng giống như anh vừa But chia it's sẻ. very good. Và đó là một cái ý tưởng cực kỳ hay. Do you get it? Các bạn hiểu được điều này chưa ạ? This is the value of being ego-free. Đây là giá trị của việc bạn không đưa cái tôi cá nhân của bạn vào. Let's do one more. I think you're enjoying this. Tôi nghĩ là các bạn rất là Let's get one more. rồi, cho nên là chúng ta trong thêm một Who would like to give him one more advice? ai muốn đưa ra một cái lời chia sẻ? Okay, very good. See, she's so excited. No microphone. Chị Hảo đến mức mà không cần micro luôn. Chị Giáo Huy, chị có thể đưa cho một lời ý không? Một trong những mục tiêu của Huy là doanh thu là 200.000 đô. Vậy Huy đã bao giờ nghĩ rằng mình phải gia tăng, tức là mở rộng quy mô khách hàng, gia tăng số lượng khách hàng? Nghĩ là cái đấy chắc chắn. Nhưng lúc nãy chưa nói đúng không? Dành thời gian hơn để chăm sóc khách hàng. Nếu là chăm sóc khách hàng thì sẽ là gia tăng cái số lượng gọi là mua hàng lặp lại. Còn mở rộng quy mô, bởi vì lúc trước em có 2 thị trường, đó là thị trường ở rất là mạnh, đó. Bây giờ mình có thể thêm thị trường khác mà. Vâng, anh nghĩ là cái đấy rất là cần thiết cho mình. Tại vì khách hàng Theo em cái gọi ý này có nên biết số sẽ rất đúng. Rất đúng. Anh xin hỏi cái gì cả rồi ạ? Vâng, em rất cảm ơn chị luôn. Okay, very good. Excellent. Give them a round of applause. Đây cho các bạn một tràng vỗ tay ạ. So there was one key. Như vậy có một cái She said cái cốt lõi ở đây. increasing the buying power from each client. Tôi có nhắc tới là tăng cái sức mua của khách hàng lên. Is that correct? Có phải không? The number. Yeah, One of the things. That's very key, right? Number of clients. Yeah, number of clients. Okay. All right, let's take one more. Last one before we go for lunch. Một người cuối cùng trước khi chúng ta đi ăn trưa nào. Yes. Với như Huy trao đổi với thầy ấy, thì cũng có một cái mẫu để mà người ta làm việc 3 ngày một tuần ấy, và doanh thu của người ta cũng là cả của em ấy. Thì em có khi nào em được điều về cái mẫu này? Oi, did you ask permission? Anh đã xin phép chưa? Okay. Nói lại. Anh đi để cho anh đưa ra ý kiến của Huy có thể tiếp nhận được như tôi biết. Đó, như Huy trao đổi với thầy ấy, là Huy có biết cái mẫu này là Huy biết Huy thì là người ta làm việc trong một tuần có 3 ngày và đúng thu nhập của người ta là có đạt cái mong muốn của Huy. Huy có thể nhiều thời gian để tìm hiểu cũng như là học hỏi của người ta không? Có. Theo anh, theo Huy như vậy là Huy tập trung nhiều thời gian để tìm hiểu về cái hành động của em, cách làm thì anh nghĩ là đã đạt cái hiệu quả của em trong một thời gian. Thì cái đấy là cái rất hay mà kiểu như là thay vì mình sáng tạo thì mình copy. Thì mình sẽ học hỏi và sau đó mình cải trong cái cách học và cải cách nào. Vâng. Anh nói anh nữa. Thì Huy rất thích thì biết Yeah, very good. Give them a round of applause. Nice. Are you noticing the quality of the strategy you're coming up? Very good. Các bạn có nhận thấy là cái chất lượng của những chiến lược được gợi ý nó càng ngày càng tốt hơn không? Do you feel more strategy now? Bây giờ em có thấy được nhiều cái chiến lược nhiều hơn không? Nhiều hơn cái chuyện Yeah, more than I
That's right. That's why coaching works. Đó là lý do vì sao huấn luyện nó có hiệu quả. Now imagine Và bây giờ hãy hình dung for a moment, trong một phút, if I was able to coach him nếu như tôi có thể huấn luyện được anh ấy and I had 101 way to improve his process and procedure. tôi có 101 cách để giúp cho anh ấy cải thiện được quy trình của anh ấy. What if I could show him a sheet Điều gì xảy ra nếu như tôi cho anh ấy nhìn thấy một cái bảng with 101 way to increase his sales from $14,000 to $25,000 a month? và cái bảng đó cho thấy 101 cách để có thể gia tăng doanh thu từ 14.000 đô cho đến 25.000 đô trong một tháng. What if I had 101 way Điều gì xảy ra nếu tôi có 101 cách for him to improve his leadership skills để giúp cho anh ấy tăng được khả năng lãnh đạo của mình, so that he can work 3 days a week để bạn ấy có thể làm việc 3 ngày một tuần and make $25,000 per month? và tạo ra thu nhập 25.000 đô mỗi tháng doanh thu? I will do nothing. It's too much. Well, don't need to choose all of them. Cái này thì bạn không cần phải chọn hết 101 cách. But what if you could choose one or two from 101? Và điều gì xảy ra nếu như bạn có thể chọn ra được 1-2 cách trong And cái as a 101 coach, đó? Và như là một as a business coach, you show that to your client. như là một huấn luyện viên doanh nghiệp thì bạn Or cho you khách hàng của bạn nhìn thấy điều đó, or you use that hoặc là bạn sử dụng nó for your business trong công việc kinh doanh của bạn to grow. để tăng trưởng và phát triển. How many of you would see the value in that? Bao nhiêu số các bạn sẽ nhìn thấy giá trị trong cái phần đó? Say yes. That is what you're gonna get for PDCA Đó là những gì bạn sẽ có đấy trong PPCA, bạn sẽ đạt được nó as a business coach. như là một huấn luyện viên của doanh nghiệp. You will have different ways for the clients to achieve their goal. Rất nhiều cách thức, rất nhiều chiến lược để giúp cho khách hàng của bạn tăng trưởng và đạt được mục tiêu của mình. And Và let's continue our coaching session. chúng ta sẽ tiếp tục cái phiên huấn luyện của chúng ta. How many of you would like to know how to continue the coaching session? And we should continue that after lunch. Và bao nhiêu số các bạn mong muốn biết được những cái quy trình tiếp theo trong cái phiên huấn luyện, cái cách để chúng ta tiếp tục cái phiên huấn luyện sau khi chúng ta Say yes. Now I have a question for you. Bây giờ tôi có một câu hỏi cho các bạn. How many of you see the value in what we are doing? Bao nhiêu số các bạn ở đây thấy được cái giá trị của việc mà chúng ta đang làm ạ? Yes? How many of you are learning a lot? Bao nhiêu số các bạn đã học được rất nhiều điều ạ? Yes? Very good. Rất tốt. So let's go for lunch. Bây giờ chúng ta đi ăn trưa đã. And then we are going to continue this after lunch. Và chúng ta sẽ tiếp tục cái phiên huấn luyện này sau khi ăn trưa. Because as I'm coaching him, Bởi vì khi mà tôi đang huấn luyện cho anh ấy I can teach you everything about coaching.